Accident de moto par exemple. Ví dụ như ở Việt Nam thì có rất nhiều cái chấn thương về tai nạn giao thông. Les chutes, les accidents du travail, les bagarres. Có thể là do té hoặc do những cái tai nạn lao động hoặc là do đánh nhau. C'est plus fréquent chez les hommes ils sont font plus de bêtises dans ce domaine-là. Nam nhiều hơn nữ, có thể nam là hơi bị kích động, đánh nhau nhiều. Surtout les jeunes. Người trẻ. L'alcool. Yếu tố nguy cơ là rượu. Australiens ils sont plus graves si on n'a pas mis le casque. Thêm nữa là một cái chấn thương có thể rất là nặng nếu mà khi bị chấn thương mà không có đội mũ bảo hiểm. Depuis que la loi a changé au Vietnam, que le casque est obligatoire, il y a quand même une diminution du nombre de traumatismes crâniens, mais il y en a encore beaucoup. Theo biết ở Việt Nam khi mà có cái luật mà bắt đội mũ bảo hiểm thì cái chấn thương sọ não có thể giảm nhưng mà vẫn còn khá là nhiều. Alors, on va faire une imagerie en cas de traumatisme crânien grave. On ne va pas faire forcément une imagerie pour tous les petits traumatismes. Trong những trường chấn thương sọ não nếu mà nặng thì chúng ta làm cho nó nặng, nhưng mà không phải tất cả những chấn thương sọ não nào cũng phải làm hết. Vous savez que certaines lésions sont des urgences thérapeutiques, les hématomes extraduraux, les gros hématomes sous-duraux aigus. Có những cái tổn thương phải điều trị cấp cứu, ví dụ như một cái số nước ngoài bằng cứng, ví dụ một cái số chiều dưới bằng cứng. Alors quand on trouve un hématome intracrânien, il faut penser que c'est pas toujours traumatique. Khi mà chúng ta thấy một cái khối máu tụ trong cột sọ thì phải nghĩ không phải luôn luôn là do chấn thương. Parfois le patient il fait une rupture d'anévrisme pendant qu'il conduit sa moto, une rupture de malformation artério-veineuse et c'est à cause de ça que le traumatisme. Có thể bệnh nhân đang đi xe bị vỡ một cái gì ở máu não và vì cái đó bệnh nhân té chứ không phải vì té gây xuất huyết. Donc si on trouve un hématome intraparenchymateux avec peu de signes de traumatisme, il faut chercher une malformation vasculaire, mais c'est rare. Nếu chúng ta thấy một cái khối máu tụ trong cột sọ mà không thấy hoặc rất ít những cái dấu hiệu tổn thương chấn thương khác thì phải đi tìm những cái nguyên nhân của dị dạng máu não đó vỡ. L'imagerie a un intérêt pronostique, la sévérité des lésions, ça permet de faire le pronostic du malade. Và thì đó là có giá trị thêm nữa là tiên lượng cho bệnh nhân. Parfois, plusieurs jours, plusieurs semaines après le traumatisme, on peut avoir des complications, par exemple des complications infectieuses, s'il y a une vraie chose de ménager. Đôi khi vài tuần hoặc một thời gian sau khi chấn thương sẽ có những cái tai biến, những cái biến chứng của chấn thương, ví dụ như nhiễm trùng. Parfois des complications vasculaires, elles sont souvent précoces pour des dissections post-traumatiques des carotides des vertébrales. Có những biến chứng về mạch máu có thể sớm hơn, đó là ví dụ như những cái bệnh lý về bóc tách của động mạch đốt sống. Aussi on a des fistules carotido-caverneuses post-traumatiques. Có thể là những cái giò động mạch cảnh sau hang sau chấn thương. Ce sont des brèches de la paroi de la carotide interne dans le sinus caverneux qui communiquent avec les veines. Ça va entraîner une exophtalmie. Cho sự thông thương giữa cái động mạch cảnh trong vào cái xoang hang, cho đó nó gây một cái tình trạng như ví dụ như là lồi mắt. Alors, chez l'enfant, j'en reparlerai après, chez l'enfant, il y a une classification clinique qui permet de savoir quel est le risque de trouver des lésions intracrâniennes importantes. Ở trẻ em thì có những cái thang điểm và dựa vào các thang điểm đó thì chúng ta đánh giá được là có nguy cơ có tổn thương trong cột sọ hay là không. Chez le patient qui n'a aucun symptôme ou juste des céphalées ou juste une plaie du cuir chevelu, habituellement il n'y a pas de lésion cérébrale et il n'y a pas d'indication d'imagerie normalement. Đối với những bệnh nhân với ví dụ là không có triệu chứng gì hết hoặc là chỉ nhức đầu thôi hoặc có chảy sát ở ngoài da đầu thôi thì hầu như không có nguy cơ là tổn thương trong cột sọ. Không có chỉ định nên không có chỉ định là cho nó nặng luôn. Bien sûr, c'est des troubles de conscience, c'est des déficits neurologiques, c'est une plaie profonde, c'est le crâne enfoncé, il faut faire un scanner en urgence. Nếu bệnh nhân có thay đổi chi giác, bệnh nhân có dối loạn thần kinh hoặc những cái vết thương sâu hoặc là lõm sọ chẳng hạn thì trong trường hợp đó thì phải là có một cái chỉ định của chẩn đoán nặng. Entre les deux, on surveille. Souvent, on va faire l'imagerie. Si le patient s'aggrave, on fait l'imagerie, mais on n'est pas obligé de faire une imagerie systématique chez tout le monde. Nếu cái nhóm ở giữa này thì chúng ta theo dõi bệnh nhân. Nếu bệnh nhân nặng lên thì chúng ta sẽ làm cái chẩn đoán nặng, do đó không phải tất cả những đứa nào bị chấn thương sọ não, đứa nhỏ nè bị chấn thương sọ não đều phải làm
chez l'enfant de moins de 2 ans, si on suspecte une maltraitance, les enfants secoués, il faut faire un scanner ou une IRM. Nếu một cái đứa nhỏ mà dưới 2 tuổi mà chúng ta nghĩ tới là đứa nhỏ này là nó nằm trong nhóm hội chứng trẻ bị hành hạ, có cần phải làm cái CT não. Alors ces recommandations, c'est des recommandations d'experts. Normalement, on devrait suivre ces recommandations, mais souvent c'est pas fait. Les cliniciens demandent un scanner à tout le monde. Đó rõ ràng là cái dân nhưng mà thông thường là lâm sàng thì họ không theo cái kiểu này đâu, họ cứ để chỉ định. Dans le cas de l'épilepsie, C'est juste une crise comme ça, c'est pas obligé. C'est sûr, s'il y a plusieurs crises, si la patient va pas bien, on fait l'image. Bác sĩ hỏi là bệnh nhân có những cái đợt trong tim co giật thì không làm sao? Thì ông nói là nếu một đợt thì không thì cũng chưa theo dõi thôi, nếu mà co giật lặp đi lặp lại thì chúng ta có thể làm. Les radios du crâne, ça ne sert à rien dans les traumatismes crâniens. Trong chấn thương sọ não thì cái X-quang sọ thẳng nguyên không có giá trị gì hết. Soit le malade va bien, on ne fait pas d'imagerie, soit il va mal, on fait un scanner, on ne perd pas de temps à faire les radios, et on verra l'os sur les fenêtres osseuses, on aura beaucoup plus de renseignements que sur les radios simples. Nếu bệnh nhân không có vấn đề gì hết thì thôi dạ còn bệnh. Nếu bệnh nhân có vấn đề thì chúng ta làm cho nó là CT hoặc MRI chứ không có mất thời gian để làm X-quang, không thấy được cái gì bên trong hết. Si on fait une imagerie, c'est un scanner cérébral sans injection. Nếu làm thì nói là thì chúng ta làm cái CT không tiếp xúc thực phạm. Si le premier scanner est normal mais que le patient s'aggrave, surtout les enfants, mais même les adultes, il ne faut pas hésiter à refaire un scanner. Nếu cái CT đầu tiên mà bình thường nhưng bệnh nhân ở con nít hoặc ngay cả người lớn mà diễn tiến lâm sàng sớm hơn thì phải làm lại cái CT khác. Alors le scanner, c'est un scanner cérébral, fenêtre osseuse et parenchymateuse. Chez le patient qui est dans le coma, il faut aussi regarder la colonne cervicale, parce qu'il y a souvent des lésions associées. Si dans le coma, il ne peut pas se plaindre, il ne peut pas dire j'ai mal à la colonne cervicale. Đối với cái CT thì nếu CT não thì chúng ta coi cái tổn thương trong hộp sọ, trong mô não. Nếu mà bệnh nhân có hôn mê hoặc đau cổ chẳng hạn thì khi mà CT phải kéo xuống cái cột sống cổ nữa chứ không phải chỉ khu chứa ở cái não không. C'est des fractures qui passent par les trajets des artères qui vont vers le cerveau, par les sinus veineux. Il faut faire un angioscanner artériel ou veineux. Nếu cái đường gãy xương cái đường gãy xương mà đi nó phạt vào những cái đường đi của các mạch máu hoặc các xoang tim mạch thì lúc đó chúng ta phải làm một cái angioscan, chụp CT mạch máu. Alors ça, c'est un hématome cérébral. C'est un garçon de 15 ans qui est tombé en vélo. Đây là một cái khối máu tụ trong hộp sọ, một đứa con trai, một bệnh nhân 15 tuổi té xe đạp. C'est rare d'avoir des gros hématomes intraparenchymateux post-traumatiques quand il n'y a pas d'autres lésions traumatiques visibles. Rất hiếm trường hợp mà chúng ta thấy một cái khối máu tụ của chấn thương bự như vậy mà không có những tổn thương khác đi kèm theo. Là, il avait fait une rupture de malformation artério-veineuse. C'est ça qui avait été responsable de la chute. Do đó trong trường này đó là vỡ một cái dị dạng trong tĩnh mạch, và vỡ dị dạng trong tĩnh mạch nó gây té, chứ phải té đi xuống. C'est un autre qui a eu un accident de voiture. En fait, il avait surtout une hémorragie ménagée, c'était une rupture d'anévrisme de la communicante antérieure. Và trong trường này chúng ta thấy là bệnh nhân này bị một cái accident, một cái tai nạn xe hơi. Chúng ta thấy là xuất huyết bằng nhện rất là nhiều và ngay cái đường giữa, nhưng mà trong trường này không phải do tai nạn xe hơi mà do một cái vỡ dị dạng ở cái động mạch thông trước. Dans les deux cas, on voit pas d'hématome sous la peau, il n'y avait pas de fracture, pas d'hématome sous-viral. Chúng ta không thấy tổn thương ngoài da, chúng ta sẽ không thấy tổn thương xuất huyết dưới màng cứng. Habituellement, on ne fait pas d'IRM pour les traumatismes crâniens. Thông thường thì chúng ta không làm cái cộng hưởng từ trong chấn thương. On fait une IRM seulement si le malade est grave et que le scanner explique pas les signes cliniques. Chủ yếu cộng hưởng từ chúng ta làm khi mà bệnh nhân tình trạng nặng và cái CT không giải thích được tình trạng nặng của bệnh nhân. Un certain nombre de lésions qu'on voit mieux en IRM qu'au scanner. Đôi khi thì chúng ta thấy trên cái MRI tốt hơn cái CT. Lésions du tronc cérébral notamment. Chủ yếu là cái ví dụ như tổn thương ở thân não. Les lésions axonales diffuses, j'en reparlerai tout à l'heure, ça sera mieux en IRM qu'au scanner, on les sous-estime au scanner. Tổn thương xé văn tỏa thì trên cộng hưởng từ sẽ tốt hơn trên CT, và trên CT chúng ta sẽ không đánh giá hết được tổn thương.
des complications ischémiques, souvent après une dissection. En phase aiguë, on les voit mieux en IRM que scanner. Và những cái tổn thương bóc tách động mạch nó gây ra một cái dồn máu thiếu máu thì trên cái dòng động từ chúng ta thấy được tổn thương cấp tốt hơn trên CT. Alors on va voir les lésions de dehors en dedans, commençant par les lésions osseuses. Những tổn thương thì chúng ta đi từ ngoài vào trong, đầu tiên là tổn thương về xương. Il faut toujours regarder l'os en fenêtre osseuse. Et il faut tout regarder, il ne faut pas juste regarder la voûte du crâne. Chúng ta đầu tiên luôn chúng ta phải mở cửa sổ xương, chúng ta coi xương và chúng ta coi toàn bộ cấu trúc xương chứ không phải chỉ coi cái xương ở vòng sọ không mà thôi. Vous cherchez des fractures qui passent par les trajets artériels, le canal carotidien par exemple, ou bien au niveau du rachis et le canal des artères vertébrales pour chercher une dissection. Chúng ta phải xem là có những cái đường gãy xương nó đi qua cái đường đi trên cái đường đi qua mạch máu không. Ví dụ như cái đường gãy xương đi qua cái ống động mạch cảnh, hoặc đường gãy xương đi qua cái vị trí cái ống động mạch đốt sống ở vùng cổ. C'est une fracture qui passe par le trajet d'un sinus veineux, par exemple les sinus latéraux dans la région occipitale. Il faudra chercher éventuellement une thrombophilie dans ceci. Ví dụ như một cái đường gãy mà đi qua các xoang mạch, ví dụ như xoang bên chẳng hạn, thì trong trường đó thì đi tìm xem là có cái huyết khối xoang mạch hay không. Cherchez toujours une fracture du rocher, surtout chez le malade qui est dans le coma. Luôn luôn phải tìm xem là có chấn thương, có gãy xương ở cái vùng xương đá không, đặc biệt là những bệnh nhân bị hôn mê. Parce que si le malade il se réveille de son coma, il a une paralysie faciale ou il est sourd, vous n'avez pas vu la fracture du rocher, vous pourrez avoir un problème. Ví dụ như bệnh nhân hôn mê mà bệnh nhân có chấn thương xương đá, và trong trường hợp đó bệnh nhân sẽ có cái liệt mạch và chúng ta không phát hiện được cái chấn thương gãy xương đá là một vấn đề. Thì bệnh nhân hôn mê rồi không có phát hiện được cái triệu chứng liệt mặt của bệnh nhân. Théoriquement, quand il y a une fracture du rocher qui passe par le canal du nerf facial, il y a parfois des indications chirurgicales en urgence. Thông thường thì nếu mà bệnh nhân bị chấn thương xương đá, có gãy xương mà đi qua cái ống thần kinh 7 thì cái đường đi của thần kinh 7 thì thật sự là không có chỉ định một cái phẫu thuật cấp cứu. Có chỉ định phẫu thuật cấp cứu. Bon, souvent ça change rien, mais au moins vous avez mis dans le compte rendu qu'il y a une fracture qui passe par le canal facial, qu'il y a un risque de paralysie faciale, ou que ça passe par l'oreille interne, il y a un risque de surdité. Comme ça, vous n'aurez pas de problème si la malade porte plainte. Do đó là luôn luôn là coi xem là có cái chấn thương xương của xương đá hay không, có thể tổn thương của thần kinh 7 hay không, hoặc có thể tổn thương xương ở vùng tay trong hay không, có thể bệnh nhân có một cái nguy cơ bị điếc sau khi chấn thương nha. Cherchez. Au niveau de l'orbite, vous cherchez donc des fractures de l'orbite, notamment au niveau du plancher de l'orbite, parce que parfois il y a la graisse ou les muscles de l'orbite qui sont coincés, et après on ne peut plus bouger l'œil. Đối với luôn luôn tìm xem có tổn thương của ổ mắt hay không, đặc biệt đối với ổ mắt thì phải coi cái sàn ốc mắt. Nếu mà đôi khi gãy sàn ốc mắt, cái một phần mỡ hoặc cái cơ trực nó sẽ bị kẹt vào cái khe gãy xương ở vùng sàn ốc mắt. Regardez, c'est une fracture du canal optique, le trou dans lequel passe le nerf optique, qui risque de cécité, de lésion du nerf optique. Xem có gãy xương ở cái vùng ống thần kinh tiền không, tại vì tổn thương ống thần kinh tiền có thể là tổn thương vô cái thần kinh tiền. Quand il y a un hématome dans l'orbite, parfois ça étire le nerf optique et il y a des risques de lésion du nerf optique et parfois il faut opérer en urgence. Đôi khi có những cái tụt máu ở hầu nhãn cầu nó làm kéo căng cái thần kinh thị ra, và trong trường đó thì có chỉ định một cái phẫu thuật cấp cứu. Plus rarement, il y a des luxations du cristallin après un traumatisme, un cristallin qui n'est plus à sa place, il faut le noter aussi. Đôi khi có tình trạng là nó bị rớt cái thủy tinh thể ra, nó không nằm ở vị trí của nó nữa. Il faut décrire toutes les fractures du massif facial avec la classification de Lefort. Phải phân loại xem có chấn thương ở vùng mặt hay không. Nếu có chấn thương xương ở vùng xương mặt thì chúng ta phân loại theo Lefort. Quand les fractures sont complexes, on peut faire des reconstructions 3D comme ça. Nếu có những cái trường hợp mà chấn thương mà phức tạp thì chúng ta tái tạo 3 chiều, ví dụ thế này. Vous faites des reconstructions 3D, il ne faut pas trop lisser, faire un seuil trop bas, sinon ça peut cacher les fractures. Khi mà tái tạo hình 3 chiều của trên xương này nè, thì chúng ta đừng có tái tạo nó mịn quá, nghĩa là phải lấy cái algorithm của xương
xương, nếu mà nó mịn quá thì có thể là mất đi, che đi những đường gãy xương nhỏ. Là, par exemple, peut-être que cette fracture elle passe par le sinus latéral et puis éventuellement un risque de thrombophlébite. Ví dụ như trường hợp cái đường gãy xương này nó có thể băng qua cái xoang cái mặt ngang, và trong trường này có thể có nguy cơ của huyết khối của xoang cái mặt ngang. Cherchez toujours une pneumocéphalie. Quand il y a de l'air dans la tête, ça veut dire qu'il y a une brèche osteoménagée, il y a un risque d'infection méningite abcès. Do đó luôn tìm xem là có cái khí trong hộp sọ hay không. Nếu mà có khí trong hộp sọ thì đó là một cái nguy cơ của nhiễm trùng do nó rách cái màng cứng. Ça c'est dans l'embarrure, lorsqu'il est enfoncé dans le crâne, ça il faudra l'opérer. Cái này ví dụ là embarrure là lõm sọ, thì trong trường này phải chỉ định vào phẫu thuật. Brèche méningée avec une pneumocéphalie. Nguy cơ nhiễm trùng do cái khí trong hộp sọ. Alors ça c'est les fractures du massif facial. Đây là cái khối xương mặt. Une classification, la classification de Lefort en fonction de la localisation des lésions du massif facial. Đây là phân loại của Lefort tùy theo vị trí của cái đường gãy trên cái khối xương mặt. On peut avoir des disjonctions entre une partie de la tête et du massif facial. Cái này nó sẽ disjunction, là tách rời giữa khối sọ và khối mặt. Le fort 1 c'est plutôt en bas comme ça, le fort 2 c'est au milieu, le fort 3 c'est plutôt en haut. Lefort 1 là Lefort 1 nó nằm thấp thôi, Lefort 2 thì nằm ở giữa và Lefort 3 thì sẽ nằm cao hơn. Cliniquement, on peut bouger carrément, on tient le haut de la tête, on voit quel niveau ça bouge. Trên lâm sàng thì có thể là cầm cái đầu và cầm cái cằm cũng sẽ lắc qua lắc lại, hai cái khúc này nó di chuyển với nhau. C'est une luxation du cristallin, cái này là một cái chập rớt ra của cái thủy tinh thể vào trong cái dịch sau chấn thương. Là on coupe ça, il y a une fracture du plancher de l'orbite, il peut y avoir la graisse ou les muscles orbiculaires qui sont coincés. Đôi khi cái gãy xương ở sàn thấp mắt này, gãy xương đó thì có thể mở hoặc cái cơ dưới cái quan xê nó bị kẹt vào cái vị trí gãy xương này. Il y a le nerf optique qui est étiré, il y a une exophtalmie, vous voyez. Pour voir s'il y a une exophtalmie, vous tracez la ligne ici sur les coupes axiales. Normalement, le globe oculaire il est coupé d'un tiers comme ça. Là, il y a une grosse exophtalmie, ça tire sur le nerf optique. Il faut parfois opérer. Ví dụ trong trường này là cái lồi mắt, chúng ta kẹp cái đường từ hai cái bờ máu mắt ngang qua bởi vì thông thường cái đường này là phải cắt 1/3 của nhãn cầu. Còn trong trường này chúng ta thấy là cái nhãn cầu bay ra trước rồi nó bị lồi mắt như vậy và cái thần kinh bị kéo căng ra này, thì đôi khi trong trường này phải mổ cấp cứu. Cherchez les fractures du rocher. Đây là gãy xương đá. Vérifiez. Ici, la fracture, elle passe par le vestibule. On a un canal semi-circulaire. Le vestibule, il y a de l'air anormal dans le vestibule. Đây là cái gãy nó qua cái vùng mà bê đạo xương, nó có cái khí bất thường ở trong cái vestibule, ở trong cái tiền đình. Regardez même les osselets. Nhìn coi những cái xương con nữa. On va avoir des luxations des osselets, une luxation entre le marteau et l'enclume. Trong trường này đó là một cái chập giữa xương búa và xương đen. Tout ça, il faut le regarder sur le premier scanner du traumatisé crânien. Tất cả cái đó là phải tìm trên cái CT đầu tiên của chấn thương sọ não. Si vous ratez ces lésions, vous pouvez avoir un procès après. Nếu thấy được những cái tổn thương đó thì chúng ta phải để các bạn hỏi cái này là có nguy cơ mình bị kiện chấn thương về sao? Ça, c'est un traumatisme un peu spécial, c'est un barotraumatisme, un accident de plongée, ou bien après une explosion, on peut avoir des lésions de l'oreille interne avec des fistules entre le vestibule et le liquide céphalorachidien. Đây là một cái, không phải là cái chấn thương, đây là một cái tai biến, có thể do là lặn sâu hoặc một cái tiếng nổ lớn, thì sau đó nó sẽ làm dò giữa cái tiền đình vào cái quan hệ đó tủy nào đó. Khi mà người ta nặng xong rồi người ta lên
initial, c'est que le patient il a des troubles qui durent, on fait un bilan ORL progressif. Thông thường thì không phải là chúng ta chẩn đoán được ngay cái CT đầu tiên đâu, từ từ kéo dài sau đó thì mới thấy. Thì bệnh nhân có vấn đề về tai, về các bằng kháng tai họng thì cái cầu chỉ định thành. La consultation c'est Oui, c'est une brèche de la paroi du vestibule, voire des troubles de l'équilibre notamment. Il n'y a pas de communication entre l'exploration et... C'est pathologique que je connais pas bien, mais non, je pense que c'est plus une fuite, une brèche locale. Vous regardez toujours les condyles mandibulaires, parfois il y a des fractures, après le patient il peut ouvrir la bouche. Luôn luôn xem cái lồi cầu của xương hàm dưới, có thể có những cái gãy xương của lồi cầu xương hàm dưới, sau đó bệnh nhân cũng khám được. Regardez toujours la colonne cervicale, surtout si le malade est dans le coma. Luôn luôn là cái cột sống trong những trường hợp bệnh nhân bị hôn mê. Le patient il se plaint de rien parce qu'il est dans le coma, mais là il a une grosse fracture luxation de la colonne cervicale. Il faut opérer en urgence. Bệnh nhân hôn mê mà nếu chúng ta đánh giá thấy được cái này, dù bệnh nhân hôn mê vẫn phải là một cái mổ cấp cứu. Chercher les fractures qui passent par les vaisseaux, s'il y a de l'air dans le sinus latéral, même il y a des fractures de rocher sûrement. Chúng ta tìm những gãy xương, ví dụ đây từ gãy xương cổ xương đá và có từ gãy xương ở ngay cái vị trí xoang cái mạch, nó có khí ở trong mạch. Et une fracture du canal carotidien comme ça, faire un angioscanner scanner aussi, chercher une dissection. Và gãy xương ở vị trí ống động mạch như thế này thì bắt buộc phải là một cái CTA để tìm tổn thương của động mạch máu. La dissection, ça peut se compliquer d'accident ischémique. Khi mà bóc tách động mạch thì cái biến chứng nó sẽ là nhồi máu. On verra cet après-midi comment on fait le diagnostic de dissection. Chiều nay sẽ có bài là bóc động mạch. On a des fractures qui passent comme ça par les trous transversaires des artères vertébrales. Il faut chercher une dissection, une lésion traumatique de l'artère vertébrale, en angioscanner. Nếu chúng ta thấy từ gãy xương nó băng qua cái ống ngang của đốt sống cổ và nó tổn thương tới cái lỗ động mạch, thì trong trường hợp này luôn luôn phải tìm xem là có cái bóc tách của động mạch đốt sống hay không, để chúng ta phải chụp cái CTA mạch máu. Dans ma ville, quand il y a les traumatismes graves arrivent au déchocage, il y a un scanner cérébral sans injection, il y a systématiquement un angioscanner des TSA, de la croissance. Một số trường hợp, có những cái trường hợp mà trong một số nơi nếu mà bệnh nhân bị chấn thương sọ não nặng thì người ta sẽ làm cái gì? Người ta làm cái CT não và đồng thời luôn luôn người ta làm một cái CT angio cổ và não luôn để đánh giá mạch máu. Regardez tout. Il ne faut pas rater par exemple une fracture du cartilage de la trachée. Luôn luôn nhìn xuống phía dưới xem có thể có những cái dãy của cái sụn ở vùng thanh quản. Donc ça c'était les lésions osseuses. On va passer à ce qu'il y a à l'intérieur de la tête. Đó là xương, đó là tổn thương xương. Bây giờ chúng ta đi vào trong hộp sọ. Donc je vous rappelle que la dure mère elle est collée à l'os. Normalement il n'y a pas d'espace extradural. Tôi nhắc lại, ở đây là cái màng cứng thì nó bám sát vào mặt trong bản sọ và nó không có quăng vào màng cứng. Vous développez des hématomes extraduraux entre l'os et la dure mère, souvent à cause d'une plaie, d'une artère méningée. Cái xuất huyết ngoài màng cứng là cái khối máu tụt giữa xương và màng cứng thì thường là do nứt của động mạch màng não. Il peut y avoir des hématomes sous-duraux entre la dure mère et le cerveau. Có thể chúng ta dưới tổn thương một cái xuất huyết dưới màng cứng để lại giữa cái màng cứng và cái màng nhẹ. Ça sera plutôt dû à des plaies, des veines qui viennent du cortex, qui vont aller vers les sinus veineux. Trong cái xuất huyết ở dưới màng cứng này thường là do đứt những cái tĩnh mạch của màng não, nó đi từ màng não hướng về phía các xoang tĩnh mạch. Il peut y avoir des hémorragies méningées post-traumatiques, du sang dans le liquide céphalorachidien. Có thể một cái xuất huyết khoa dưới nhẹ là sau chấn thương là máu nằm ở cái vị trí khoa dưới nhẹ. Voilà, donc un hématome extradural entre l'os et la dure mère. Đây là xuất vào màng cứng nằm giữa xương và màng cứng. Un hématome sous-dural entre la dure mère et le cerveau.
Một cái số dưới bằng cứng nó nằm giữa bằng cứng với lại não. Les hématomes extraduraux, ils ont habituellement une forme de lentille comme ça, biconvexe. Một cái số ngoài bằng cứng gì thông thường đó là nằm trong tuyến hàm mặt lồi. Effectivement, ils sont limités par les sutures, franchissent pas les sutures. Nó không băng qua các khớp sọ. Sauf si la fracture elle passe par un sinus veineux, à ce moment-là, ça peut franchir les sutures. Ngoài trừ trường hợp nếu cái đường gãy xương nó băng qua các xoang tới mặt thì lúc đó nó có thể băng qua vị trí của cái khớp sọ. Souvent, il y a une fracture en regard, mais pas toujours. Thường thường đối với số ngoài bằng cứng thì ngay cái vị trí số huyết đó nó sẽ có gãy xương nhưng mà không phải lúc nào cũng có. Ça, c'est un hématome extradural, en forme de lentille biconvexe, hyperdense. Đây là một cái số huyết ngoài bằng cứng cấp hình thấu tuyến hàm mặt lồi tăng đậm độ. Franchit pas la suture lambdoïde, il franchit pas la suture coronaire. Nó không băng qua cái xuyên chuyền long lý và nó cũng không băng qua cái xuyên chuyền corona phía trước. Il y a un effet de masse ventriculaire gauche est moins visible. Nó gây hiệu choáng chỗ chèn ép nên chúng ta không thấy được cái não thất bên bên trái này. S'il y a une petite déviation des structures médiales vers la droite, c'est peut-être 5 mm. Và có một cái lệch nhẹ đường giữa sang bên phải, không nhiều lắm. Là d'autres hématomes extraduraux. Đây là một cái khối xuất lớn ở ngoài bằng cứng. Ce sont des urgences chirurgicales, il faut les opérer en urgence. Cái này là một cấp cứu. Vous voyez qu'il y a d'autres signes de traumatisme habituellement. Il y a l'hématome sous la peau, par exemple. Có những cái dấu hiệu khác của chấn thương, ví dụ như trường hợp là sốt dưới da. L'effet de masse il est très important. Hiệu ứng choáng chỗ rất là nặng. Une partie du cerveau qui va être coincée entre la faute du cerveau et le corps calleux, on parle d'engagement sous-falcoriel. Một phần của nhu mô não nó bị chen giữa cái thắt tim móng cầu và phía dưới này là cái đại chai, đó là cái thoát vị dưới đều. Ce sont des hématomes extraduraux qui sont un peu plus hétérogènes. Cái này là số ngoài bằng cứng nhưng mà nó không đồng nhất. On peut se voir en cas de troubles de coagulation ou bien en cas d'anémie aussi. Chúng ta gặp trong những trường hợp là bệnh nhân có bị rối loạn đông máu hoặc là thiếu máu. Là, il y a un hématome extradural bilatéral qui est dû à une plaie du sinus longitudinal supérieur en avant. Và trong trường này chúng ta thấy là một cái số huyết ngoài bằng cứng vùng trắng ở đây có thể là cái tổn thương nó băng qua cái xoang từ mắt trong trên. Il y a une rachose de méninger, il y a de l'air dans la tête. Nó có rất bằng cứng nên có cái khí ở trong sọ. Il y a sûrement des fractures multiples de l'étage antérieur. Thường có trong trường này thì kèm theo là gãy nhiều tổn thương khác ở cái tầng phía trước. Il y a un comblement des cellules du rocher, il y a probablement une fracture du rocher ici. Và có dịch ở trong xương trụ thì coi chừng có gãy cái cục xương đá đây. Alors, quand le scanner initial est normal et que le malade s'aggrave, il faut refaire le scanner. Nếu CT lần đầu bình thường và bệnh nhân nặng lên thì phải làm lại CT. Ça, c'est un vieux dossier. Le patient il a eu un premier scanner après un traumatisme, il a été interprété normal. Đây là một cái trường hợp cái CT đầu tiên sau khi chấn thương mô tả là bình thường. Le malade n'a pas été surveillé, le lendemain il était dans le coma. On a fait un contrôle, il y avait un gros hématome extradural de la fosse postérieure. Bệnh nhân được theo dõi ở qua ngày sau bệnh nhân hôn mê, làm lại cái CT thì có một cái khối xuất huyết hoạt ở ngoài bằng cứng ở sau chèn ép. Le malade est mort. Và bệnh nhân chết. Donc, vous voyez ici, on voit bien les citernes autour du tronc cérébral. Nếu trong trường hợp này chúng ta nhìn kỹ cái khoang bể dịch trước cầu não. Et là, elles ont complètement disparu. Qua trường hợp này thì nó có cái hoàn toàn này. Ça, c'est un signe de gravité. Il faut toujours regarder les citernes dans les traumatismes crâniens. Đây là một ví dụ rất là nặng, do đó trong chấn thương thì luôn luôn phải nhìn các bể dịch ở vị nó còn hay là không. On ne voit plus les citernes, ça veut dire qu'il y a une hypertension intracrânienne, il y a des signes d'engagement. Nếu mất cái bể dịch ở vị này, đó là dấu hiệu của một tăng áp lực nội sọ, là dấu hiệu của cái thoát vị. Il n'était pas normal, il y avait du sang. Là, il y a un peu de sang, mais ça n'avait pas été. Thật sự cái trường hợp này nó có bình thường hay không bình thường, nó có chút xíu máu đây nè, nhưng mà cái người đọc lúc này không thấy. Non, mais il fallait au moins le surveiller comme il faut. Le malade il a été mis dans un lit, personne ne l'a regardé toute la nuit. Cái trong trường này, nếu mà thấy cái này, bệnh nhân vậy, bác sĩ đã hỏi có làm này cũng được không? Thì nó không cần lãnh từ, nhưng mà vấn đề là theo dõi bệnh nhân
Do bệnh nhân này nguyên nằm đêm đó chẳng ai nhìn nhòm ngó gì hết thì sáng sau bị vậy. Non, c'est chez nous. Cái nào cái Việt Nam có ở đây Việt Nam nha. Ở đâu cũng có hết. Lorsque le malade il est grave, il faut le surveiller au moins toutes les heures. Do đó những bệnh nhân nếu mà nặng thì phải theo dõi mỗi từng giờ. Chez l'enfant aussi, parfois il y a des hématomes qui apparaissent secondairement. Ở con nít như vậy có thể là có những cái khối máu bụng trong hộp sọ nó tăng dần dần như theo thời gian. Parfois l'enfant il a une fracture du crâne, sur le scanner initial on ne voit pas d'hématome extramural, et après il bouge dans le lit, ça déplace la fracture, ça abîme une artère et l'hématome extramural il apparaît. Những cái chấn thương ở những đứa nhỏ nó có bị gãy xương và ngay cái CD đầu tiên chúng ta thấy gãy xương nhưng không có xúc vào cứng. Sau đó đứa nhỏ cái đầu nó cử động di động, khi mà nó di động như vậy cái đầu nó làm và di động và nó xé đó, có thể đứt những cái mạch máu bằng não, sau đó từ từ nó sẽ xuất huyết bằng cứng sau đó. Parfois les enfants ils s'aggravent aussi plus brutalement. Pendant longtemps il n'y a pas de symptômes et d'un coup ils tombent dans le coma. Và đôi khi đứa nhỏ đó có thể xuất hiện triệu chứng rất là đột ngột, nguyên một thời gian dài không bị được hết, đùng một cái nó hôn mê. Au début si les sutures sont pas soudées, le crâne il va s'élargir et à un moment ça ne peut plus s'élargir et l'enfant il va s'engager. Và vì khi mà xuất huyết từ từ dậy cái não, cái hộp sọ nó vẫn có thể giãn ra được nên cái đứa nhỏ vẫn hay xe được cái chuyện đó, nhưng mà tới một lúc nào đó là cái não nó không giãn ra nữa nhưng mà cái khối máu bụng nó tăng lên thì nó sẽ làm thoát vị, mà nó thoát vị cái là đứa nhỏ hôn mê liền. Les hématomes extraduraux ça peut grossir, on vient d'en voir un cas, c'est un autre cas chez l'enfant. Một cái số mà cứng có thể tăng thể tích lên, ví dụ đây là một cái ví dụ của con nít. Les petits hématomes extraduraux, on n'est pas obligé de les opérer, mais il faut surveiller l'enfant. Một cái xuất huyết ngoài bằng cứng không có phải luôn luôn có chỉ định, một xuất huyết nhỏ mà bằng cứng không có chỉ định mổ nhưng mà phải theo dõi nhé. Celui-là il a grossi en quelques heures, vous voyez. Và trên này vài tiếng sau nó đã tăng lên. Les hématomes extraduraux, c'est en général les urgences chirurgicales. Soit des hématomes extradural, vous appelez le chirurgien directement. Thông thường đối với một cái xuất huyết ngoài bằng cứng là có chỉ định một cấp cứu gì đó. Nếu mà thấy một cái ổ tụ máu ngoài bằng cứng thì bắt buộc chúng ta phải gọi bác sĩ ngoại chuyên liền. Une autre lésion chirurgicale, c'est les hématomes sous-uraux. Một cái chỉ định phẫu thuật khác đó là xuất huyết dưới bằng cứng. Ils ont une forme de croissant, ils ne sont pas limités par les sutures. Nó hình croissant, hình thông tuyến hoạt động rồi và không bị giới hạn bởi các suture. Ils sont fréquents chez les personnes âgées. Thường gặp ở người già. Ils sont favorisés par les traitements anticoagulants, l'aspirine. Những cái người mà có nguy cơ là điều trị chống đông, ví dụ aspirin. Voilà un hématome sous-mural aigu ici, en forme de croissant, pas limité par les sutures. Đây là một cái hình ảnh của một cái xuất huyết dưới mặt cứng cấp tăng đột ngột. Đó hình croissant, hình thông tuyến hình liềm và băng qua được cái khớp sọ. Parfois, ils sont aussi au niveau de la scissure interhémisphérique, au niveau de la tente du cervelet. Và đôi khi nó nằm ở ngay đường giữa, ở cái vị trí của phát triển hồng cầu hoặc nằm ở ngay cái vị trí của cái lều tiểu não. Ici, il y a un gros effet de masse, un ventricule latéral droit il est écrasé, les structures médianes sont déviées vers la gauche. Đây có một cái hiệu choáng chỗ nặng là có thể là cái nặng xẹp và là cái não thất bên qua cửa bên. Dans les hématomes sous-uraux, il faut toujours mesurer la déviation de la ligne médiane. Trong cái xuất huyết dưới mặt cứng thì luôn luôn phải đo cái sự di lệch của cái đường giữa. Vous comparez ça à l'épaisseur de l'hématome sous-mural. Và so sánh với lại cái bề dày của cái khối máu tụ. Si la déviation est la même que l'épaisseur de l'hématome sous-mural, en général, il n'y a pas de grosse lésion parenchymatose cérébrale. Nếu cái sự di lệch của đường giữa bằng với bề dày của máu tụ thì thông thường sẽ không có những cái tổn thương nặng nề ở trong trung mô não. Par contre, si la déviation structure médiane est plus importante, ça veut dire qu'il y a des lésions du parenchyme cérébral. Le pronostic est plus mauvais et souvent les chirurgiens n'opèrent pas parce que le pronostic est trop mauvais. Và nếu có cái đường giữa nè, cái đường giữa mà nó là nhiều hơn so với cái bề dày của khối máu tụ này thì chứng tỏ là có tổn thương rất là nặng nề trong nhu mô não này và tiên lượng rất xấu thì thông thường những trường tiên lượng rất xấu vậy như vậy thì người ta không ủng hộ. Un hématome sous-mural, ici de l'hémisphère, la scissure interhémisphérique. Đây là xuất huyết dưới bằng cứng ở vùng
vòm và cái này trong là tắc tim ấn cầu. Parfois les hématomes ils sont hétérogènes, c'est surtout en cas de troubles de coagulation. Đôi khi cái khối máu tụ đó nó không đồng nhất, là thường nhất là trong những trường bệnh nhân có rối loạn đột quỵ. Alors au bout de plusieurs jours, les hématomes ils deviennent isodenses, on les voit moins bien. Sau đó thì cái khối máu tụ này nó chuyển qua là đồng đột thì có thể có thấy trên CT. Voilà, il y a un gros hématome subural isodense par ici. Ví dụ cho trẻ nguyên cái khối chỗ này, đây là một cái khối máu tụ đồng đột. Et aussi on voit pas bien, je vous l'ai déjà montré celui-là. Ví dụ trong trường này vậy, tôi chỉ là nguyên cái bên phía ngoài này, đó là khối máu tụ đồng đột. Il y a aussi un hématome subural chronique chez notre enfant. Và bên này đó là xuất huyết mẳng dưới màng cứng ở trẻ em. Il y a des hématomes suburaux bilatéraux. Đây là một cái xuất huyết dưới màng cứng hai bên. On rappelle que chez les personnes âgées, normalement on voit toujours les sillons. Si on ne voit pas les sillons chez une personne âgée, il y a un problème, soit un hématome subural isodense, soit un ménangiome. Bình thường ở người già chúng ta phải thấy, tại vì cái não treo nên chúng ta luôn thấy với cái rãnh vỏ não với cái sillon. Nếu chúng ta không thấy những cái rãnh vỏ não ở người già nó đồng thì coi chừng bất thường. Trong trường đó có thể là gì? Đó là coi chừng đó là cái xuất huyết dưới màng cứng hoặc là cái meningococcus, hoặc coi chừng là meningo hoặc là xuất huyết dưới màng cứng. Si jamais vous avez un doute, vous pouvez injecter, ça sera plus facile de voir la différence entre le cerveau et ce qu'il y a autour. Nếu trong trường hợp là nghi ngờ thì chúng ta chiết thuốc tương phản. Khi chúng ta chiết thuốc tương phản thì chúng ta thấy ở đâu là viêm mô não và phía ngoài đó là cái xuất huyết dưới màng cứng, cái đỏ hơn. On a vu les lésions osseuses et les hématomes extraduraux, suburaux. Dans les traumatismes crâniens graves, il y a souvent des hémorragies ménagées aussi. Chúng ta đã coi cái tổn thương xương rồi, chúng ta thấy xuất huyết màng cứng rồi, chúng ta thấy xuất dưới màng cứng rồi thì có thể chúng ta sẽ gặp nữa đó là một cái xuất huyết màng nhẹ. Les hémorragies ménagées post-traumatiques, c'est surtout au niveau des sillons de la convexité. Habituellement, il y a peu de sang dans les sphères de la base, contrairement aux anévrismes. Đối với cái xuất huyết quang dưới nhện ở bệnh nhân bị chấn thương, đa số gặp ở các rãnh vỏ não ở cái vùng ngoại vi, rất ít khi gặp ở các bể dịch não tủy vùng nền. Ngược lại, nếu do dị dạng mạch não vỡ thì chúng ta lại gặp chủ yếu ở cái vùng bể dịch não tủy vùng nền. Khác biệt hai cái. Donc, il n'y a pas d'indication à chercher un anévrisme, pas d'indication dans le scanner. Il y a juste une hyperdensité spontanée des sillons de la convexité. Il n'y aura pas de malformation vasculaire. Do đó, trong trường hợp này, chúng ta chỉ thấy là tăng nồng độ ở các rãnh vỏ não ở vùng ngoại vi. Không có ở vị trí này thì không có chỉ định làm một cái scanner để tìm những cái dị dạng của não. Nói cụ thể hơn là ở ngoại vi phải là ở vòm não là ở trên. Còn nếu ở nền thì đó là túi phình. Nếu mà túi phình thì mình làm cái CT cấp cứu luôn. On peut voir des hémorragies intraventriculaires aussi. Chúng ta có thể thấy cái xuất huyết trong não thấp. Là, il y a à la fois une hémorragie ménagée post-traumatique, surtout dans les sillons, il y a peu de sang dans les sphères de la base. Ví dụ như trường này, chúng ta thấy một cái xuất huyết sau màng nhện, sau chấn thương ở vùng các cái sillon phía ngoài rất là nhiều, trong khi cái vùng nền thì rất là ít. Des fractures, une brèche ostéoménagée avec de l'air dans la tête. Gãy xương với nó cái màng cứng và có khí ở trong hộp sọ. Là, il n'y a pas de gros signe d'engagement, on voit bien les citernes de la base un peu partout. Không có cái thoát vị, chúng ta vẫn thấy được với cái bể dịch não tủy. Après, il y a les lésions du parenchyme cérébral. Tiếp theo vô là cái tổn thương của trụ mô não. Les lésions post-traumatiques, elles sont souvent toujours au même endroit. Vị trí của tổn thương trụ mô não thì đa số luôn luôn đã nằm ở những vị trí giống nhau, những vị trí thường gặp. Ça sera souvent des lésions de la partie antérieure des lobes temporaux, des lésions de la partie antérieure et inférieure des lobes frontaux. Đối với vị thái dương là phần trước của hai vị thái dương hai bên, còn phần trán là trán trước dưới. Latéral. Hai bên. Voilà, par exemple, une contusion hémorragique de la base du lobe frontal. Ví dụ đây, đó là cái hình ảnh của dập não xuất huyết ở vùng nền của vị trán. Contusion hémorragique frontale et temporale antérieure bilatérale.
dập não xuất huyết ở vùng trán và vùng thái dương trước hai bên. Voilà, c'est un traumatisme un peu sévère. Đây là chấn thương nặng. Des grosses contusions hémorragiques frontales ici. Đây là cái dập não xuất huyết ở vùng trán. On a assez souvent aussi des lésions temporales externes. Thường thường chúng ta có những cái vùng tổn thương ở vùng thái dương ngoài hai bên. Il y a aussi une hémorragie ménagée, une pneumocéphalie. Có sốt huyết bàng nhẹ, có khí ở trong hộp sọ. Un hématome subdural aigu. Sốt huyết dưới màng cứng cấp. Et des signes d'engagement parce qu'on voit pas bien les citernes autour du mésencéphale. Có cái thoát vị vì chúng ta không thấy rõ được cái bẫy dịch não tủy ở vùng này nữa. Des fractures. Gãy xương. Encore des contusions, donc prédominance frontale, antérieure, bilatérale. Đối với cái dập não thì thường nhiều nhất là cái vùng trán trước hai bên. Alors, ces lésions sont souvent sous-estimées sur le scanner initial. Et si on fait un scanner le lendemain, il y a des lésions qui ont beaucoup grossi. Thông thường những cái dập não này, cái CT đầu tiên chúng ta sẽ đánh giá không hết tổn thương và ngày hôm sau làm lại chúng ta thấy rõ và nhiều cái tổn thương hơn. Là, par exemple, il y a une contusion hémorragique temporale qui a grossi le lendemain. Ví dụ đó, đây là một cái dập não xuất huyết ở vùng thái dương, ngày hôm sau chúng ta thấy nhiều hơn. Au début, il y a un hématome subdural et l'hématome subdural a disparu tout seul. Và có một cái xuất huyết dưới màng cứng và sau đó cái xuất huyết dưới màng cứng này không thấy nữa. C'est bizarre, je sais pas pourquoi. Hơi kỳ kỳ, họ chẳng hiểu tại sao. Ce qui arrive parfois, c'est que le malade il arrive en service de réanimation. Dans l'animateur, il met un capteur de pression intracrânienne. Et quand il met le capteur, il fait un trou dans l'os et parfois ça vide l'hématome subdural. Có thể bệnh nhân vô hồi sức và sau trong hồi sức đó, bác sĩ hồi sức tập chọc cái lỗ cái máu tụ dưới màng cứng ra. Bệnh nhân để bác sĩ hồi sức phải để một vùng ống để đo cái áp lực trong sọ, theo dõi áp lực trong sọ thì biết đâu lúc mà làm cái lỗ khoan đó thì nó rút cái máu ra. Thì bà là cắt tời. Deux sortes de lésions, c'est les lésions axonales diffuses. Một cái loại tổn thương khác là tổn thương sợi trục lan tỏa. Il y a des mouvements d'accélération brutale, ça va étirer les axones, ça va les déchirer. Il y aura des lésions souvent hémorragiques et de petite taille. Cái tổn thương sợi trục lan tỏa là do cái đầu khi mà nó di chuyển mạnh đập xuống sống ngược lại thì do cái chất trắng chất xám nó hai cái trọng lượng riêng khác nhau nó trượt lên nhau. Khi nó trượt lên nhau vậy nó sẽ làm xé rách cái sợi trục và tổn thương xé rách sợi trục này thì thường nó biểu hiện là những cái nốt xuất huyết nhỏ rải rác. Les lésions sont souvent multiples, elles prédominent là où il y a des différences de densité du parenchyme cérébral à la jonction substance B, substance blanche par exemple. Thông thường tổn thương sẽ rất là nhiều vị trí và nó sẽ nằm ở cái vị trí nào mà có sự khác biệt giữa cái trọng lượng riêng đó, ví dụ giữa chất trắng chất xám. Le niveau où c'est plus mobile, au niveau du corps calleux, au niveau du mésencéphale. Ở cái vị trí như là thể chai, ở vị trí ở da não. Sont souvent sous-estimés au scanner initial. Luôn luôn là không đánh giá hết được tổn thương trên cái CT đầu tiên. On les voit beaucoup mieux en IRM, en T2 étoile, en SWI, on fait pas de IRM à tout le monde. Chúng ta thấy rõ hơn trên cái cụm từ với cái chuỗi xung T2 sao hoặc SWI nhưng mà không phải lúc nào các bạn được cụm từ hết. Des petites lésions comme ça, hémorragiques, multifocales. Ví dụ như này có nhiều ổ xuất nhỏ này đấy. Quand on a ça sur le scanner précoce, souvent le malade il est dans le coma déjà. On sous-estime beaucoup les lésions. Ngay đây là cái CT đầu tiên chúng ta chỉ thấy vậy thôi nhưng mà bệnh nhân phát hiện bệnh nhân hôn mê rồi. On les voit mieux en IRM. Là, le scanner était normal et on voit plein de petites lésions hémorragiques en T2 étoile. Bệnh nhân hôn mê CT bình thường nhưng mà trên cái T2 sao này chúng ta thấy rất là nhiều lỗ xuất nhỏ rải rác. Surtout à la jonction cortex substance blanche au niveau du corps calleux. Đặc biệt là ở vị trí giao là giữa chất trắng vỏ não và chất trắng dưới vỏ và ở vị trí của thể trang. Là encore des lésions axonales diffuses très sévères avec des lésions du tronc cérébral, des lésions à la jonction cortex substance blanche. Đây một trường hợp khác lần này có xuất huyết ở trong thân não và những ổ xuất huyết nhỏ ở vỏ não và chất trắng dưới vỏ.
Et en tête de l'étoile ou en souris, on voit plein de lésions du tronc cérébral, de la jonction cortex, substance blanche. Một ví dụ khác, trên CT chúng ta không thấy gì hết ta, nhưng mà trên cái hai sao hoặc là SWI thì chúng ta thấy rất là nhiều ổ xước nhỏ nằm ở thân não và ở vị trí anh thấy chắc chắn như sao. C'est une discordance entre la clinique et un scanner qui ne montre pas grand-chose, on peut faire une IRM éventuellement. Và do đó, nếu mà không có sự tương xứng giữa lâm sàng và cái CT thì trong trường đó làm cái cộng tử. Les lésions du tronc cérébral, elles sont de mauvais pronostic. Tổn thương thân não là cái đường xấu. Plus elles sont diffuses, le pronostic est mauvais. Nếu lan tỏa thì cái đường xấu. Les lésions qui touchent la partie postérieure du tronc cérébral sont plus sévères que les lésions de la partie antérieure. Nếu tổn thương ở mặt phần sau của thân não thì cái đường xấu hơn là tổn thương phần trước của thân não. Parce que notamment il y a les centres de l'éveil, les centres vraiment utiles à la vie, c'est plutôt la partie postérieure du tronc cérébral. Vì những cái trung tâm của sinh tồn thức thì nó nằm ở mặt sau của thân não, do đó tổn thương thân não thì sẽ mặt sau sẽ có tỷ lệ xấu hơn ở phần trước. Partie intérieure, il y a les faisceaux pyramidaux, donc il y aura aussi des séquelles, bien sûr. Le malade va se réveiller. On va toujours chercher des signes d'engagement. Luôn luôn chúng ta tìm cái dấu hiệu của thoát vị não. Un engagement cérébral, c'est quand le cerveau va se coincer entre deux structures. Thoát vị não là khi cái du mô não nó bị kẹt giữa hai cấu trúc vận động. On peut avoir un engagement du gyrus singulaire sous la faute du cerveau, entre la faute du cerveau et le corps calleux. Chúng ta có thể thấy cái số huyết của phổi đai bị kẹt giữa cái tắc liêm mãn cầu và cái đại tràng. Ça peut comprimer l'artère cérébrale et entraîner un accident ischémique dans le territoire cérébral antérieur. Và khi mà nó kẹt vậy thì nó sẽ có thể chèn ép vào động mạch não trước, nó gây ra cái thiếu máu, nhồi máu của cái vị trí động mạch não trước. Un engagement de la partie intertemporale, l'amygdale temporale, entre la tente du cervelet et le tronc cérébral. Và có thể cái thoát vị của cái amygdala của cái vị thái dương nó xuống dưới chèn giữa cái lều tiểu não và cái vị trí thân não. Ça peut comprimer le tronc cérébral et donner un coma. Và có thể chèn ép vào thân não từ những hôn mê. Un des premiers signes, ça va être une paralysie du 3 parce que le nerf oculomoteur il passe par ici, ça va coincer le 3, donc au début on aura une paralysie du 3 bilatérale. Và do đó cái dấu hiệu đầu tiên có thể là liệt dây ba, vì cái vị trí dây ba ở đây và cái khối thoát vị này nó chui xuống, nó chèn ép, nó gây liệt dây ba. Ça peut comprimer l'artère cérébrale postérieure, entraîner un accident ischémique cérébral postérieur. Và có thể chèn ép động mạch não sau, nó gây nhồi máu của cái vùng chi phối của động mạch não sau. Quand il y a un engagement temporal, il y a un effacement de la citerne périmésencéphalique d'un seul côté, le tronc cérébral en dessous sera dévié. Và đối với cái dấu hiệu của cái thoát vị thái dương này thì nó sẽ xóa cái bệ dịch não tủy cùng bên của cái thân não này và cái thân não bị đẩy lệch sang đối bên. Il y a un espacement des citernes périmésencéphaliques des deux côtés, souvent c'est parce que tout le cerveau descend, il y a un engagement axial vers le bas. Và nếu toàn bộ cái bệ dịch quanh thân não này nó bị xóa nghĩa là nguyên cái đám này chạy xuống dưới, nó bị thoát vị toàn bộ, nó đi xuống dưới. Si on a un hématome de la fosse postérieure, on peut avoir un engagement des amygdales cérébreuses antero-occipitales. Nếu mà cái khối máu tụ ở hố sau thì cái thành nhân tiểu não nó sẽ bị thoát vị xuống dưới qua lỗ trọng. Alors là, on voit pas bien, il y a une hématome sous-pleurale isodens. Ở trong trường này chúng ta không thấy rõ lắm cái khối máu tụ và dưới mặt cứng đồng độ. Une déviation importante des structures médianes vers la gauche. Và để là quan trọng cái đường giữa sang bên trái. Parfois, l'effet de masse vient comprimer le trou de Monro de l'autre côté, on peut avoir une dilatation du ventricule de l'autre côté. Đôi khi cái khối máu tụ này nó gây những chống trộn, nó chèn ép, nó gây tắc cái lỗ Monro của cái não thất tinh đối bên, cho nên nó giảm não thất đối bên. Donc, si l'effet de masse est important, cette partie du cerveau peut passer entre la faute du cerveau et le corps calleux, donner un engagement supracoriel. Nếu một cái hiệu chống trộn gây nặng thì nó sẽ gây cái một phần não nó bị quan xen bị kẹt giữa cái lều tắc liêm mãn cầu và cái đại tràng cho nó thoát vị.
Alors, déviation des structures médianes et engagement sous-factoriel, c'est pas pareil. Cái đẩy lệch đường giữa và thoát vị dưới liềm đại não không phải là nó không giống, không phải là một, không phải luôn luôn là một. Un engagement, c'est une partie du cerveau qui vient se coincer entre la faute du cerveau et le corps calleux. Thoát vị nghĩa là một phần não nó bị kẹt giữa cái vách tim bán cầu và cái vùng đại tràng, nó chui qua. Il y a une grosse déviation des structures médianes, plus de 10 mm habituellement. Il y a aussi un engagement sous-factoriel. Nếu có đẩy lệch trên 10 mm thì thường sẽ kết hợp với lại cái thoát vị. Quand il y a juste quelques millimètres, 5 mm, habituellement, il n'y a pas d'engagement. Nếu chỉ vài mm, 5-6 mm thì dưới 10 thì thường không có cái thoát vị. Alors là, il y a un engagement temporal. On ne voit plus les citernes autour du mésencéphale, surtout à gauche. Đối với cái thoát vị thái dương thì chúng ta không thấy được cái bể dịch quanh não nữa, đặc biệt là bên trái. Là, il y a un gros engagement temporal droit. Đây là một cái thoát vị thái dương rất là lớn bên phải. Il y a un hématome sous-dural, un hématome intraparenchymateux, ça entraîne un gros effet de masse. Nó có một cái số huyết dưới màng cứng và một cái số huyết trong nhu mô não gây ra một cái hiệu chóp chỗ nặng. Ça, c'est la corde temporale ventriculaire gauche. Đây là sừng thái dương của não bên trái. La corde temporale ventriculaire droite elle est complètement déviée en dedans. Và cái sừng thái dương của não bên phải thì hoàn toàn bị đè lệch sang bên trong. On voit plus du tout les citernes autour du mésencéphale. Không thấy cái bể dịch đặc biệt quanh gian não nữa. Le tronc cérébral est dévié vers la gauche. Cái thân não này bị đè lệch sang bên trái. Là, c'est un gros engagement temporal droit. Đó là một cái thoát vị thái dương rất là lớn ở bên phải. L'étage sensoriel des hématomes sous-dural donne un gros effet de masse. Và trên tầng trên lều thì có một cái số huyết dưới màng cứng rất là nhiều với hiệu chóp chỗ. Une déviation des structures médianes peut-être de 15 mm, c'est très important. Và một cái đẩy lệch đường giữa rất là nhiều, có thể đến 17 mm thì một hiệu chóp chỗ rất nặng. Il y a probablement un engagement sous-factoriel, un gyrus singulaire qui vient se coincer entre la faux et le corps calleux. Và có thể có kèm theo cái thoát vị dưới liềm là cái hồ đai bị kẹt giữa cái vách liên bán cầu và cái đại tràng. Il y a encore un hématome sous-dural, isodens, un engagement temporal très important. Và cũng trường hợp khác, đây là một cái số dưới màng cứng giai đoạn động đập độ và cái thoát vị của cái mỏng mắt thái dương bên này xuống. Le tronc cérébral il est refoulé vers la gauche. Cái thân não bị lệch sang bên trái. L'effet de masse entraîne une hydrocéphalie du ventricule latéral gauche. Hiệu chóp chỗ nó gây ra một cái não dạng não thấp bên trái, não bên trái. Il y a un gros hématome intraparenchymateux, un hématome sous-dural. Một cái số huyết trong nhu mô não và số huyết dưới màng cứng. Dans le scanner, on voit le déplacement de l'artère cérébrale postérieure ici. Và trên cái angioscan chúng ta thấy đẩy là cái động mạch não sau ở bên này. On voit plus tous les citernes. Không thấy được các bể dịch ở vị nữa, cũng nền nữa. Puis il risque de faire un accident ischémique cérébral postérieur. Và nó gây ra một cái nhồi máu do thiếu máu của động mạch não sau. Alors parfois, on peut avoir des petites hémorragies dans le tronc cérébral. Đôi khi chúng ta thấy có những cái số huyết nhỏ ở trong thân não. C'est dû à un étirement des petites artères du tronc cérébral. Ça va saigner, on appelle ça les hémorragies de Duret. Số huyết nhỏ trong thân não là do nó sự căng co kéo những cái máu nhỏ, cấp máu cho vùng thân não này. Thì nó gây ra một cái số trong thân não, người ta gọi là số huyết tụy. C'est de mauvais pronostics. Chỉ được xấu. On peut aussi avoir des lésions d'œdème cérébral. Chúng ta có thể thấy những cái tổn thương là phù não. Il y aura une mauvaise différenciation de substances grises et substances blanches. Mất phân biệt chất trắng chất xám. Les ventricules seront fins, les citernes seront un peu effacées. Não thấp và các bể dịch não tụy nó bị chèn ép, bị xóa. Ça va entraîner une hypertension intracrânienne. Đó là kèm theo dấu hiệu của tăng áp tụy sọ. Le sang aura du mal à monter dans la tête, il y aura une anoxie diffuse, une hypoperfusion diffuse du cerveau. Tăng áp tụy sọ thì
khi nó làm máu không tới não được nữa, do đó tình trạng thiếu oxy não lan tỏa. Ça peut aboutir à la mort cérébrale. Có thể là gây một cái tình trạng chết não. Donc, les images sont pas très bonnes, il y a un œdème cérébral diffus, tout le cerveau hypodance. Hình không đẹp lắm, nhưng mà chúng ta thấy là giảm độ vào một cái tình trạng là phù não lan tỏa. Aussi, vous voyez tout le cerveau est hypodance, on voit plus le cortex. Hình là vậy, giảm độ lan tỏa hết và chúng ta không thấy được cái vỏ não nữa. Ça, c'est de très mauvais pronostic. Cái lượng rất là xấu. Après, parfois, il y a des traumatismes pénétrants, soit par des armes à feu, soit par d'autres choses. Đôi khi có những cái chấn thương sọ não do cái dị vật, ví dụ như do viên đạn hoặc cái gì đó khác. Il faut faire un compte rendu bien précis. Phải làm một cái công văn là cái tờ kết quả rất là chi tiết. Parfois, il y a des procès, la personne qui a tiré sur l'autre va être jugée, va passer en justice. Do cái cũng quay lại cái vấn đề là do có thể bị kiện cáo sau này. Votre compte rendu radiologique qui va être utilisé pendant le procès. Và cái kết quả chẩn đoán của chúng ta rất là quan trọng trong những trường này. Vous décrivez bien toutes les lésions. Phải mô tả tất cả các tổn thương. Le point d'entrée, le trajet des lésions, les lésions intracrâniennes, éventuellement le point de sortie. Cái đường vào của cái dị vật nó như thế nào, tổn thương trong não như thế nào, rồi cái đường ra của cái dị vật như thế nào. Là, par exemple, la balle est restée par ici dans la tête. Ví dụ trong trường này thì cái viên đạn nó kết thúc nằm ở đây. Alors, secondairement, s'il y a une rachaussée ménagère, on peut avoir des complications, des méningites, des empiettes comme ici, des abcès. Sau đó là những biến chứng của nhiễm trùng. Nếu ví dụ trong trường rách màng cứng này, nó có thể những biến chứng ví dụ như là tụ mủ, áp xe, tụ mủ với họng sọ, áp xe. Chercher des fractures en fenêtre osseuse. Tìm gãy xương ở những cái xoang. Vous faites des coupes bien fines, des reconstructions dans les 3 plans. Chúng ta chụp làm tái tạo những cái lá cắt rất là mỏng mà coi trên 3 mặt phút. Parfois, il y a un écoulement lipidicéphalo-rachidien intermittent, on va vous demander de chercher une rachaussée ménagère. Đôi khi có những trường hợp là nó bị rỉ dịch não bị có từng đợt một, thì trong giờ đó người ta sẽ yêu cầu chúng ta tìm cái lỗ rách, cái đường rách nó nằm ở đâu. S'il n'y a pas de brèche évidente sur le scanner en fenêtre osseuse, on peut faire des examens complémentaires. Trên cái CT mà cửa sổ xương thì chúng ta không thấy rõ đâu. Trong trường này có thể chúng ta sẽ làm một cái chụp CT các bể dịch não tủy. Par exemple, on peut faire un cysternocellulaire, on va injecter de l'iode dans la région lombaire, par ponction lombaire, on va le faire basculer dans la tête, on va faire un scanner en coupe coronale, le malade couché sur le ventre. Trong trường này nếu mà chụp cái bể dịch não tủy thì chúng ta chích thuốc tương phản iốt vào trong ống sống, xong cho bệnh nhân nằm thấp đầu thấp để thuốc tương phản chặn lên đầu, xong sau đó chúng ta chụp bệnh nhân ở cái tư thế corona, nghĩa là chúng ta chụp đúng cái đầu nằm ở tư thế corona chứ không phải chụp axial xong thì cong lại. Nằm sấp tư thế corona. Alors on va le de contraste et on classifie les sillons et on cherche un écoulement vers le bas du point de contraste. Chúng ta thấy được cái thuốc tương phản nó vào trong các rãnh vỏ não cái sillon này và chúng ta tìm ra cái đường thoát thuốc nó có rớt xuống, chạy xuống vùng hốc mũi nó như này hay không. Donc bien sûr, il ne faut pas faire le scanner en position habituelle, le malade couché sur le dos, parce que le liquide ne coule pas vers le ciel, donc on met à plat ventre. Dĩ nhiên ông nhắc là không thể là cho bệnh nhân nằm ngửa được. Nếu bệnh nhân nằm ngửa không bao giờ dịch nó chảy lên trời hết, nó chạy xuống đất chứ không phải chạy lên trời vậy đó. Phải nằm sấp thì cái dịch nó sẽ chạy xuống vùng thấp. Un autre exemple possible, c'est le transit isotopique, c'est le même principe, on va injecter un produit radioactif, on va faire une scintigraphie, on va voir où ça coule. Một cái tương tự như vậy, nhưng mà trong theo bệnh nhân là chúng ta chích những cái isotop vào trong ống sống như vậy luôn, và chúng ta cũng cho bệnh nhân nằm tư thế đó luôn và ghi hình xem là có cái isotop đó nó xuống cái vùng hốc mũi phía dưới không để tìm được cái lỗ nhỏ. Oui, ça c'est la mode. L'IRM en hyper T2, en drive, en 6 et hyper T2. Ở trên công thức từ chúng ta có thể làm những cái ví dụ là HI bẹp T2, ví dụ như SIP hoặc là S3.
Le liquide ne coule pas vers le ciel, encore une fois. Et oui, on voit quand même certaines choses. On voit pas tout, mais... Cái theo ý ông là nguyên tắc là gì? Nếu tìm cái này phải nằm cái tư, quan trọng là cái tư thế nằm. Cái tư thế nằm muốn tìm cái dịch não tủy nó chảy xuống dưới thì phải cho nằm sấp. Thì chúng ta sẽ thấy cái dịch nào đi phu đi xuống dưới được, còn nếu nằm ngửa thì bao giờ dịch nó từ dưới chạy lên trên được đấy. Nên chúng ta sẽ không thấy được cái đường nhỏ. Đương nhiên là chắc chắn rồi, nằm sấp thì sẽ tốt hơn. Đó là trong những trường hợp mà nó ít chứ. Đó, chứ còn nếu mà có những trường hợp nó chạy nằm thì nằm ngửa cũng thấy nó động một cục luôn, thậm chí là nó tụ thẳng trên xa luôn, kiểu nó nằm ngửa nhiều á. En IRM, je trouve que c'est pas toujours très facile parce qu'on voit pas bien l'os en IRM. Trên cầu ấn từ thì không phải rất là dễ, tại vì trên cầu ấn từ chúng ta không thấy rõ được cái cấu trúc xương. Ce qu'on voit souvent, c'est une goutte de liquide sous la base du crâne. Ça oriente, mais on n'est pas toujours sûr à 100%. Trên cầu ấn từ chúng ta không thấy rõ xương thì thường chúng ta thấy gì? Chúng ta thấy một cái ổ dịch nằm đâu đó phía dưới thì chúng ta có thể định hướng rằng đó là cái vị trí của cái lỗ nhỏ. Ça, c'est un grand isotopique. Là trên isotopique là trên cái sàn. On a injecté du produit radioactif. Puis là, on voit qu'il y a une petite goutte qui passe là, au niveau de l'électroïde. Đó, thì chúng ta họ cũng trích cái isotope vô và thấy cái isotope nó nằm ở cái vùng xoang sàn. Les lésions vasculaires, c'est surtout des lésions de dissection post-traumatique. Tổn thương mạch máu thì đa phần là tổn thương bóc tách sau chấn thương. Surtout en cas de traumatisme violent, des fractures de la base du crâne. Đặc biệt những cái trường hợp là chấn thương nặng hoặc chấn thương và tổn thương xương ở vùng sàn sọ. Faire un angioscanner. Làm cái CTA. Quand il y a une dissection, souvent soit il n'y a pas de traitement, et quand c'est un pseudo-névrisme, on peut mettre un stent. Có những cái tổn thương dissection hoặc là những cái tạo thành những cái túi phình thì trong trường đó người ta điều trị bằng cách người ta đặt stent. Une complication, c'est les fissures carotino-caverneuses. Một cái nguyên khác đó là do mặt cạnh xoang hang. Uniquement, il y aura une exophthalmie pulsatile, un œil rouge, un œdème conjonctival. Người ta sẽ thấy là cái con mắt nó bị lồi ra, nó đỏ và nó đậm. Diminution des mouvements de l'œil, parfois un souffle. Cái giảm bật cử động của con mắt và đôi khi có thể thấy cái âm thổi. Diagnostic peut se faire par angioscanner. Chẩn đoán có thể làm cái angioscan. Le sinus caverneux sera élargi. Giảm rộng xoang hang. Ou une dilatation de la veine ophtalmique du même côté dans l'orbite. Và giảm cái tĩnh mạch mắt cùng bên trong hốc mắt. Sur l'angioscanner artériel, il y aura une opacification précoce des veines du côté de la fistule, parfois des deux côtés. Trên cái CTA trong kỳ sớm của động mạch thì chúng ta thấy được bắt thuốc sớm của cái xoang cái mạch hang cùng bên, đôi khi thì cả hai bên. Traitement, c'est l'embolisation. Điều trị bằng cách là thuyên tắc. CTA là ngoài cái xoang hang nó giãn rộng, mình sẽ thấy những cái tĩnh mạch hồi lưu á, nó bị giãn. Ví dụ như cái tĩnh mạch thắt trên này là một tĩnh mạch hồi lưu, hoặc là tĩnh mạch của xương đá. Là, par exemple, il y a le sinus caverneux qui est élargi, il y a dilatation de la veine orbitaire supérieure ici. Ví dụ, ở đây chúng ta thấy cái xoang hang bên trái nó giãn rộng nè, và cái tính mặt mắt trên bên trái nó lớn nè. Sur l'artériographie, c'est l'artériographie de la carotide de profil. Đây là chụp động mạch cảnh hình nghiêng. Une opacification précoce du sinus caverneux au temps artériel. Và xuất hiện rất sớm cái xoang hang trong cái kỳ động mạch. Un reflux dans les veines de la fosse postérieure au niveau de la base du crâne. Và nó đột ngược vào các tĩnh mạch ở vùng hố sâu và cái vùng nền sàn sọ. Là, sur l'angioscanner, il y a une opacification précoce des veines du sinus caverneux, dilatation de la veine orbitaire. Và trên angioscan chúng ta thấy là cái xoang hang bắt thuốc rất là sớm trong kỳ động mạch và cái tĩnh mạch mắt trên nó giảm bắt thuốc sớm. Le traitement, c'est l'embolisation. Điều trị là thuyên tắc. On a déjà parlé des lésions ischémiques. Alors là, ça c'est un cas particulier. Parfois, il y a des patients qui ont des polytraumatismes un peu sévères.
Sur le scan, au début, ils n'ont pas de lésions neurologiques, le scanner est normal, ils n'ont pas de signes neurologiques. Et après, ils commencent à avoir des troubles du comportement, des troubles de conscience au bout d'un jour ou deux. Đây là một trường hợp là khá đặc biệt, thường gặp ở những bệnh nhân và đa chấn thương nặng. Thì trong thời điểm đầu, cái CT bình thường bệnh nhân không có dấu hiệu thần kinh hết, nhưng mà sau đó một thời gian vài ngày bắt đầu bệnh nhân có xuất hiện các dấu hiệu thần kinh, ví dụ như là rối loạn về tri giác, rối loạn hành vi. On a ça, il faut penser une embolie graisseuse. Và chúng ta thấy vậy, chúng ta có bệnh nhân trong trường hợp là bị thuyên tắc mỡ. Souvent, en cas de fracture des os longs, les fémurs par exemple, il y a de la graisse de la moelle osseuse qui va passer dans le sang et donner des lésions ischémiques multiples, des emboles multiples dans la tête. Và trong trường này đó là thuyên tắc mỡ là do gãy những cái xương dài, ví dụ trong trường hợp gãy xương đùi, thì khi mà gãy xương như vậy thì mỡ ở trong tủy xương nó sẽ vào trong mạch máu, nó về tim và nó lên não, nó làm thuyên tắc nhiều ổ rải rác trong não, người ta gọi là cái thuyên tắc mỡ. C'est un peu compliqué la physiopathologie. Je pense qu'il y a aussi une réaction chimique, une réaction inflammatoire à la graisse. C'est en partie ischémique, en partie inflammatoire. Bác sĩ tự hỏi đây có phải là có nhồi máu động mạch hay không? Thì nó là cái bệnh học của nó rất là phức tạp. Có thể khi mà cái máu, những cái bun mỡ nó lên não vậy nó làm tắc là một. Cái thứ hai là nó có những cái phản viêm hóa học. Cái mỡ đó nó gây ra viêm, có những phản hóa cái tác động hóa học của cái mỡ đó nó gây ra viêm, chứ không phải đơn thuần là do cái tắc mạch máu gây nhồi máu. Dans les embolie graisseuses, on ne voit jamais de graisse dans la tête. Il ne faut pas penser qu'on va trouver de la graisse dans la tête, il n'y en a pas. C'est microscopique. Les particules de graisse, on ne les voit pas en imagerie. Ce qu'on voit, c'est les complications ischémiques inflammatoires. La distribution, La distribution, c'est comme ça, c'est toujours pareil. C'est un peu jonctionnel comme ça. Và cái thuyên tắc mỡ này chúng ta nghĩ cái thuyên tắc mỡ trong cái bối cảnh như vậy, nhưng mà chúng ta đừng cứ tìm mỡ không thấy mỡ ở đâu, đó là những cái microbubule, những bóng mỡ nhỏ, chứ trên ảnh không bao giờ thấy được cái cục mỡ nào trong cục sọ đâu, mình đi tìm. Và cái tổn thương của nó thì luôn luôn nó nằm ở vị trí này, nó là ở ranh giới giữa chất trắng chất xám, nó đại khái như vậy. Cái này gần đây là báo chí sẽ nói về vì sao cái cục đó nó là mỡ thì bữa đó thực hiện là thực tế Có thể xem trong mình ra làm sao cô là tất mỏ. C'est un peu compliqué, les anti-épileptiques, anti-œdémateux, des choses comme ça, c'est un traitement un peu symptomatique. Bien sûr, il faut traiter les fractures, mais... Điều trị cũng là theo dõi và điều trị xương và cái não là điều trị triệu chứng rồi. Điều trị triệu chứng có nghĩa là thì mình biết là đâu có cách nào để mà thì nó lên não hơn không? Nó tổn thương sinh phải trái tim. Oui, Hoặc là nó phải rất nhỏ, nó đi qua đường máu, đi qua đường máu, nó đi vào mạch ở dưới chân đi ra bên mạch. Trong đó như ở đây thì tại sao vùng phân bố thấy của nó là theo vùng tiếp giáp, đúng không? Nhưng mà chiều nay mình sẽ học kỹ hơn đi vào đó động mạch thì hoặc là một cái vùng lớn hoặc là vùng tiếp giáp, thì cái đây mình thấy phân bố là dạng tiếp giáp đó. Nhưng mà thật ra thì mình không có bắt được cái cục mỡ mà nó là những cái vi phân tử rất là nhỏ mà nó làm tắc cái mạch máu nhỏ. C'est quand même assez rare. Il faut qu'il y ait des grosses fractures de membre. Cái này thì hiếm, thường thấy trong trường hợp là gãy những cái xương lớn ở trên thì có cái biến chứng này. Voilà, ouais, c'est pas très intéressant. Vous avez des questions sur les traumatismes? Các anh chị có câu hỏi nào về cái chấn thương này không ạ? Juste un mot sur les traumatismes de l'enfant. Très vite. Juste quelques mots sur les traumatismes de l'enfant. Ông sẽ nói nhanh về chấn thương sọ não không biết. On a déjà vu les fractures évolutives de la voûte chez le petit enfant. Đây là ở một cái đặc điểm của con nít thì có cái người ta gọi là gãy xương tiến triển cái vòng sọ. Une pathologie qui est assez fréquente, c'est les shaken baby syndrome, les enfants secoués. Một cái bệnh lý thường gặp với anh chị coi từ đó là l'enfant battu, là cái
đứa nhỏ bị bạo hành, đứa nhỏ bị lắc. Donc soit c'est des traumatismes volontaires, soit c'est involontaire. Parfois on joue avec l'enfant, on jette en l'air comme ça, le cerveau il fait comme ça. Cái này có thể những chấn thương này có thể là tự ý và vô ý. Ví dụ chỉ do mình bế lắc đứa nhỏ chơi vui hoặc thảy đứa nhỏ lên, mà khi thảy đứa nhỏ lên thì cái đầu nó lắc lên này thì nó sẽ là những cái chấn thương trong cuộc sống. Do là những chấn thương này có thể là tự ý hoặc vô ý. Et souvent c'est les parents ou la personne qui garde l'enfant qui est fatiguée, l'enfant il pleure tout le temps et la personne est énervée. Thông thường là những đứa nhỏ này nó không được ngoan ngoãn cho lắm thì bố mẹ hoặc người chăm sóc nó bực tức lên cái là quất luôn. C'est une pathologie très grave. Đây bệnh lý rất là nặng. Très grave comme pathologie. Rất bệnh lý này rất nặng. Au début il y aura des hématomes sous-duraux, souvent d'âge différent. Ça veut dire qu'il y a déjà eu plusieurs traumatismes. Một trong những cái đầu tiên là gì? Nó là cái sốt huyết dưới màng cứng nhiều vị trí và nhiều thời điểm khác nhau. Sốt huyết dưới màng cứng nhiều vị trí và nhiều giai đoạn khác nhau, nhiều giai đoạn khác nhau. Sau đó có thể là dẫn tới là nhiều đa chấn thương. Chỉ là các bạn sẽ thấy trên cái hình á là cái máu á là có cái là máu mới, có cái máu cũ. Điều đó chứng tỏ là em bé này bị chấn thương nhiều lần. Ce qui arrive, c'est que parfois les artères elles se spasment chez le petit enfant, elles sont plus sensibles, s'il y a un peu de sang, ça va se passer, on aura des lésions ischémiques diffuses du cerveau qui sont extrêmement graves, l'enfant peut mourir. Và có thể những cái mạch máu, những mạch máu ở đứa nhỏ nó rất là fragile, rất là nhỏ, nó dễ tổn thương. Khi mà đứa nhỏ bị lắc như vậy đó, có thể gây tình trạng là nhồi máu và tổn thương não, thiếu máu não đa ổ lan tỏa hết và đứa nhỏ có thể chết rất là nhanh. C'est une erreur médicale fréquente, ça, de ne pas penser au syndrome des enfants secoués. C'est une erreur médicale fréquente. Les gens qui ne connaissent pas la pédiatrie, souvent ils ne pensent pas, ils disent qu'il y a un hématome sous-dural, puis c'est tout. Ils ne disent pas, je pense à des secoués, il faut faire un bilan, il faut garder l'enfant. Do đó, những cái người mà không làm gì mà không biết cái bệnh lý này thì thường không nghĩ tới, cứ nói đây là chỉ số dưới màng cứng cho hết. Còn nếu mà những người nào làm gì mà nghĩ tới thấy cái hình ảnh này, biết cái bệnh lý này, nghĩ tới bệnh lý này, thì nếu thấy hình ảnh mà sốt huyết dưới màng cứng nhiều vị trí và nhiều giai đoạn khác nhau như vậy thì nghĩ đến này, thì lúc đó phải đi tìm xem là có những cái chấn thương khác nữa hay không. Le syndrome des enfants secoués, c'est la première cause d'hématome sous-dural des enfants entre 0 et 2 ans. Il y a des traumatismes, rarement des hématomes sous-duraux chez le bébé. Một đứa nhỏ dưới 2 tuổi, nếu mà sốt huyết dưới màng cứng thì nguyên nhân đầu tiên phải nghĩ là cái hội chứng này. Còn một cái chấn thương mà gây sốt huyết dưới màng cứng ở đứa nhỏ rất là hiếm. Nếu một đứa nhỏ dưới 2 tuổi mà có sốt dưới màng cứng thì phải nghĩ đến cái này đầu tiên. Quand on voit des hématomes sous-dural chez le jeune enfant, avant 2-3 ans, il faut hospitaliser l'enfant et puis avertir le clinicien, dire je pense c'est peut-être un bébé secoué, un enfant battu, il faut faire un bilan, il faut faire des radios ou une scintigraphie pour chercher des fractures, un fond d'œil pour chercher l'hémorragie au fond d'œil. Do đó khi mà thấy một cái sốt dưới màng cứng ở một đứa nhỏ dưới 2 tuổi này thì phải báo động lên đối với bác sĩ lâm sàng. Tôi thấy cái này đó, coi chừng hội chứng này đó, thì lúc đó phải đi đè đứa nhỏ ra làm X-quang phòng tâm để tìm có gây xương hay không, hoặc là đi làm xạ hình xương để xem có những tổn thương xương hay không, rồi phải đi soi cái mắt xem có sốt võng mạc hay không. Donc là on a des hématomes sous-duraux bilatéraux chroniques. Quand vous avez ça, vous pensez systématiquement aux enfants secoués. Ví dụ trên trường này là chúng ta thấy là sốt huyết dưới màng cứng hai bên bán cấp giai đoạn cũ rồi, thì khi thấy là đó thì bắt buộc phải nghĩ tới là cái hội chứng này. Là, il y a des hématomes sous-duraux d'âge différents. Là, il y a isolance à gauche, hypodance à droite. Donc, il y a eu au moins 2 traumatismes. Trong trường này, hai bên này là mãn rồi, bên này là bán cấp thì mà bệnh nhân thông thường là không có cái bệnh sử chấn thương. Les autres causes d'hématomes sous-duraux chez l'enfant, c'est très rare. On peut avoir des troubles de coagulation, des choses comme ça, mais ça reste très rare. Nguyên nhân khác là gì? Nguyên nhân khác có thể gặp là những cái rối loạn máu nhưng rất hiếm. Do đó, nếu thấy cái này, phải nghĩ tới là trẻ hành hang. Parfois, on trouve des hématomes sous-duraux. On ne sait pas si c'est lié au syndrome des enfants secoués ou s'il y a eu un traumatisme alors qu'il n'y a pas eu de témoin. Đôi khi chúng ta có thể thấy cái này nhưng mà chúng ta không biết được đây là một cái đứa trẻ bị cứu hành hoặc là đứa trẻ bị hành hang hay là chấn thương, phải đi tìm cái bằng chứng. Les traumatismes accidentels donnent plutôt des hématomes extraduraux que des hématomes sous-duraux. Đối với
cái chấn thương mà do tai nạn đó thì thường là cái nó có kèm theo cái xuất huyết hoàn cứng. Un traumatisme crânien, ça ne donne pas des hématomes d'âge différents. Đó. Và cái xuất huyết dưới hoàn cứng thì không có giống như là trong trường hợp là Lâm Phong Tú là trong do chấn thương thì xuất huyết có một giai đoạn thôi, còn cái trong trường hợp kia nó sẽ là xuất huyết ở nhiều giai đoạn khác nhau. Il y a un hématome sutural de la scission interhémisphérique, la fosse postérieure, la corde du cervelet. En général, c'est pas un accident. Nếu có một cái số dưới hoàn cứng ở trong phát triển móng cầu hoặc ở cái lều tiểu não hoặc là ở hố sâu thì thông thường không phải do chấn thương. Souvent, chez les enfants battus, on aura des hémorragies au fond d'œil, des fractures, des métaphyses, des fractures de côte. Đó, đối với những đứa trẻ này bị hành hạ thì thường sẽ có số bỏng mạch, do đó là nó phải đi soi để mắt nó là vậy, có gãy xương ở cái vùng metaphyse, ở vùng hành xương và của các xương dài và gãy các xương sườn. Gãy xương sườn là như cái hình đầu đây, đứa nhỏ cầm cái ngực bóp xong lắc. En IRM, c'est parfois plus facile qu'au scanner de voir des hématomes sous-duraux d'âge différents, en flair par exemple, en tête de l'étoile. Cái trên điện từ thì dễ hơn trên CT coi cái xuất huyết ở nhiều giai đoạn khác nhau. Là, par exemple, vous voyez un hématome sous-dural de la fosse du cerveau. Ví dụ như là chúng ta thấy là một cái số huyết cứng ở trong phát triển móng cầu. Le parenchyme est tout petit peu dense, il y a une mauvaise différence substance grise, substance blanche, il y a déjà des lésions ischémiques diffuses du cerveau, c'est très très grave. Và chúng ta thấy cả hai bán cầu nó đều đen thui hết, nó không còn phân biệt trắng hay xám nữa, chứng tỏ đây là một cái tình thiếu máu não lan tỏa một cái bệnh lý rất là nặng. Voilà, des questions? Bây giờ các chị có câu hỏi nào không ạ? La dose de contraste médian quand on fait de cystographie. Ça dépend, d'abord si c'est un enfant ou un adulte. Un adulte normal, c'est 15 cc. Cái liều hút tương phản trong chụp cái cystographie thì tùy người lớn không ít. Đối với người lớn khoảng 12 cc, 15 cc, 15 cc. On fait dans quel temps après une session? Tout de suite après. Và ngay sau khi chích vô chụp điện. Il ne faut jamais attendre. Une fois que vous avez injecté le contraste, que ce soit pour un myéloscanner, un systémoscanner, n'attendez jamais parce que parfois le contraste il se résorbe très vite. Và đừng bao giờ chờ hết, tại vì khi mà chích vô như vậy có thể là cái thuốc tương phản nó hấp thụ rất là nhanh vào trong máu thì không thấy cái gì nữa. Chích vô là chụp điện. S'il y a beaucoup de points de contraste, vous élargissez les fenêtres simplement, mais il ne faut pas attendre. Đôi khi mà mình làm như vậy quá sớm á, thì thuốc tương phản nó còn làm rất nhiều, thấy rất nhiều ở trong các si dông, trong cái lạnh, thì lúc đó là có cái tác dụng của cái những kim loại, thì lúc đó chúng ta sẽ mở rộng cửa sổ ra để chúng ta coi chứ đừng có chờ, nếu chờ thì có thể sẽ không thấy được thuốc tương phản nữa. On le sait, si ça au scanner, on injecte en lombaire et puis on bascule la table, met la tête en bas pour que le produit de contraste est plus lourd que le LCR, il passe dans la tête. C'est comme le lavement varité, vous faites une pacification de Jessie, vous bougez l'enfant ou l'adulte pour que le contraste il aille où vous voulez. Đó, khi mà làm như vậy đó thì mình cho bệnh nhân nằm xuống là Consolomé chích vô xong cho các bạn dốc xuống cho thuốc nó, tại vì cái thuốc tương phản nó nặng hơn tại vì nó bị nên nó chạy xuống cái vùng thấp, nó chạy lên đầu, cũng giống như là khi mà chụp X-quang cản quang đường tiêu hóa để thì mình tắt đứa nhỏ qua lắc tới đó tôi muốn tìm vị trí nào gì tắt qua vị trí đó thì cho chích vô dốc cái đầu xuống để thuốc tương phản nó chạy lên đầu xong nó chụp điện. Bạn lưu ý nha, tại cái thuốc cản quang mà bơm vào trong cái đó là mình chọc vào thắt lưng á, là mình bơm vào trong khoang khí nhện để cho nó tan ở trong nhịp não tủy. Vì cái thuốc cản quang này là một cái thuốc cản quang cũng là cái gốc iốt và nó đặc biệt là cái độ thẩm thấu của nó thấp hơn bình thường, chứ không phải dùng cái thuốc cản quang mà mình tiêm tĩnh mạch mà mình chích vô trong khoang khí nhện được nha. Nó là thuốc đặc biệt, mình phải hỏi trên cái đó cái gọi là cái độ thẩm thấu cho Solarile nó phải thấp hơn ha, chứ không có dùng thuốc bình thường các bạn tiêm vô là động kinh là bệnh nhân chết á, chứ không phải là. Moi je dis c'est pour faire attention avec le produit de contraste, c'est un produit de contraste
il faut 170. On utilise plutôt du 300 mg pour les... Si on veut faire de pacification d'injectant lombaire qu'on ne peut pas faire passer dans la tête, ça se dilue un petit peu quand même. Donc 300 c'est mieux que 200. 200 c'est pas très contrasté. Non, c'est des produits de contraste spéciaux. Ils sont conditionnés spécialement, ils sont stériles, ils sont plus stériles que l'olive. Il y a différentes marques, c'est pas important, mais c'est pour injection intratécale, c'est écrit sur le fleur pour faire une myographie. Cái thuốc tương phản á, thì cho tới thời điểm này chúng ta có hai nhóm. Chúng ta chỉ còn một nhóm là thuốc tương phản non uric mà thôi, không còn uric nữa. Cái thuốc tương phản uric là đúng chỉ định truyền cầu lối chích vào trong lòng sống là đương nhiên rồi. Thì cái thuốc tương phản uric bây giờ nó không còn tồn tại trên thị trường nữa, có thể còn tồn tại là lâu còn lại chưa sử dụng hết thì có thôi. Rồi đó thì chúng ta chỉ còn lại cái nhóm là non uric. Trong nhóm non uric hiện tại thì chúng ta có hai dòng là cái dòng áp lực thẩm thấu thấp và đồng áp lực thẩm thấu. Áp lực thẩm thấu thấp thì áp lực của nó khoảng từ 600 đến 900 mg/kg. Còn đồng áp lực thẩm thấu thì có một loại duy nhất thôi, đó là cái VCPAC thì nó sẽ là khoảng 290 mg/kg, nó bằng áp lực thẩm thấu với lại thuốc tương. Nhưng mà đối với thuốc tương phản thì các anh chị muốn sử dụng thì phải đọc cái thuốc này có cho phép chích vào PKTK hay không. Có những cái bơm vào trong tay nó nhận không? Các bạn hãy hỏi cái nhà sản xuất á, và trên cái chai nó không có ghi, không phải thuốc nào bơm vào trong tay nó nhận được. Có thuốc là trên cái chai thuốc là có ghi là có sử dụng khi mà sống hay không. Thứ hai nữa là cái nồng độ bình thường đó là mình xài đó là 300 ha, hoặc là dùng cái mặt bằng mình nói mình xài 370, nhưng mà cái bơm vô trong khoang cái nhựa này nó chỉ có 200 thôi. Cái này là một cái thì tùy ở nước ngoài thì bác sĩ đến Đà Nẵng mình quen khổ mình chọc chọc lên, còn giờ ở đây ví dụ như lâu mình mới làm mình nói nó làm thì cái này mình sẽ phải phụ thuộc vô bác sĩ nội bệnh hoặc ngoại kinh từ nay chọc chọc lên thì mình các anh chị có câu hỏi nào khác trong bài chấn thương sọ não này? Thoát vị engagement, tất cả các thoát vị nó đều có tiêu chuẩn hình ảnh thế nào là engagement hết. Thoát vị dưới liềm có dấu hiệu triệu chứng hình của thoát vị dưới liềm, thoát vị xuyên lề hướng xuống, thoát vị xuyên lề hướng lên và thoát vị qua độ chậm đều có cái triệu chứng hình ảnh của nó hết trong bài. Tại vì thật sự cái này lướt qua những cái gì mới quan trọng, còn những cái cơ bản thì các anh chị có thể tìm thấy nó có tất cả dấu hiệu của nó hết. Và cái thứ hai là trên nguyên tắc khi mà có một cái chỉ định CT cấp cứu trong chấn thương sọ não thì sau khi và chụp xong một tùy theo cái bệnh viện quy định thôi, nhưng trên nguyên tắc nếu bác sĩ chẩn đoán là chịu trách nhiệm cái ca chấn thương sọ não đó thì trong vòng 1 tiếng sau khi anh làm anh phải trả lời kết quả cho bác sĩ lâm sàng, sau đó bác sĩ lâm sàng quyết định. Còn một số nơi thì đối với chấn thương sọ não thì bác sĩ ngoại thần kinh người ta không cần cái vai trò bác sĩ chẩn đoán nữa, người ta chụp xong thấy cái phim cho người ta đọc, người ta xử trí luôn. Còn nếu mà là trên nguyên tắc nếu mà do bác sĩ chẩn đoán đọc trả kết quả thì cái kết quả đó khi mà đã có chỉ định chụp CT cấp cứu của chấn thương sọ não phải trả kết quả cho người ta trong vòng 1 tiếng. Không, trên thực tế bệnh nhân mà chết ngay tại chỗ của cái phòng CT mình là trách nhiệm mình rất nặng, và cái tờ kết quả không phải lúc nào các bạn cũng ra kịp thì đâu, cho nên khi thấy cái hình là gọi điện thoại báo liền rồi, cái phim nó mới đi sau và cái tờ kết quả nó còn đi sau nữa đó. Và tôi nói là nó tụ ngoài hình cứng nha, các bạn thấy di lệch đường như nãy mình nói nếu mà trên 10 mm đó là dấu hiệu báo động. Các bạn thấy thoát vị thái dương, bệnh nhân nó hôn mê ngay trước mặt các bạn và nhiều khi chưa kịp đẩy ra khỏi phòng là bệnh nhân gọi là gục não rất nặng luôn. Thành ra mình thấy cái hình là chính mình bác sĩ ngay tại đó là mình phải
về cấp cứu. Đó, mình phải làm cái động tác đó, mình phải hối nhân viên của mình, nhân viên của phòng CT và nhân viên của phòng cấp cứu đẩy nhanh về cấp cứu. Tại vì bệnh nhân có thể chết liền ở ngay ngưng tim ngưng thở liền luôn. Đó, và mình là người đích thân mình phải gọi bác sĩ ngoại bác sĩ cấp cứu liền là bệnh rất nặng. Đây là như ça dépend de l'hôpital, il y a des hôpitaux, c'est le chirurgien qui interprète tout de suite. Le radiologue qui fait le compte rendu et il marque j'ai appelé le chirurgien. Après, peut-être que le chirurgien il va pas opérer, peut-être qu'il veut pas travailler la nuit, mais vous appelez le chirurgien, c'est important, et vous l'écrivez dans le compte rendu. Thì đó, trong cái tờ kết quả đấy, tập kết quả xong ghi luôn tôi đã gọi bác sĩ ngoại thần kinh rồi, anh có bôi trong thực của anh, khi tôi lại thì tôi đã gọi anh rồi đó nha, tôi bảo rồi đấy. Cho đó cái tờ kết quả phải ghi cái câu luôn. Nếu để cấp cứu mình gọi thì trong tờ kết quả phải ghi cái câu tôi gọi rồi đó nha. Le jour où il y aura un procès, le chirurgien dira le radiologue ne m'a pas appelé. Même si c'est votre avis, le jour du procès, il dira le radiologue ne m'a pas appelé. Je n'étais pas au courant, c'est sa faute. Đó, các bạn thấy không? Vous écrivez dans le compte rendu. Ông nói rằng là một ngày nào đó khi mà ra tòa thư kiện á, và cái phẫu thuật viên nói chứ bác sĩ chẩn đoán hình ảnh đâu có gọi tôi đâu, mà nếu mà mình không ghi cái câu đó vô trong tờ kết quả là mình chịu kiện đó. Và trên thực tế tôi làm ở tại thành phố Hồ Chí Minh mình thì cái trung tâm mà để là chấn thương sọ não là lớn nhất là bệnh viện Chợ Rẫy, thứ nhì là tại bệnh viện 115. Đó mà tôi nói là chuyện này là 10 năm rồi, cách nay 10 năm 20 năm rồi chứ không phải không. Các chấn thương sọ não của chúng ta rất nặng. Đó và mình thấy bệnh nhân diễn tiến trước mặt mình luôn đó, mà nếu mà mình không làm nhanh mình cái trách nhiệm nghĩa là thầy thuốc cấp cứu thì nó kia đó mà mình không làm cái đó là thấy không được rồi, chứ đừng nói chi mà tới cái vấn đề pháp lý ha. Mình thấy máu tụ dưới màng cứng, phù não, thoát vị não là phải gọi liền, máu tụ ngoài màng cứng là phải gọi liền, đặc biệt là máu tụ ngoài màng cứng máu xanh. Cái đó tùy theo cái tổ chức của mỗi bệnh viện, cái hệ thống cấp cứu của mỗi bệnh viện. Đó, ví dụ như ở những chỗ mà tôi nói, ví dụ như ở 115 như vậy là xét nghiệm khẩn cấp tiền phẫu tại phòng mổ và đẩy lên phòng mổ luôn. Đó. Thì đương nhiên phải phòng mổ người ta cũng phải sắp xếp, nhưng mà nghĩa là mình có cái hệ thống mình làm càng nhanh càng tốt. De façon générale, il faut essayer de penser aux choses qui vous réservent des problèmes judiciaires. Il faut y penser tout le temps. Et je sais pas moi, si le malade par exemple on dit d'être compression médulaire, je veux l'IRM, je veux le scanner tout de suite, le malade il arrive au bout de 12 heures seulement, il y a une perte de chance, c'est-à-dire on m'a appelé à 8 h du matin, le malade il est arrivé à minuit, vous l'écrivez dans le compte rendu. Sinon, quelqu'un pourra dire, le radiologue, il a attendu toute la journée pour faire l'examen. Các bạn nhớ ha, luôn luôn phải nhớ đến cái vấn đề pháp lý. Đó, tôi nói tôi ở tại bệnh viện 115 những cái chuyện này mà tôi chứng kiến là đã 10 năm rồi chứ, nghĩa là 10 năm trước đã phải làm như vậy, đã phải làm như vậy. Đó thì ông nói là luôn luôn phải nghĩ tới vấn đề pháp lý. Cái chuyện mà bệnh nhân bị té bị đụng xong xin giấy chứng thương thường lắm. Nghĩa là như cơm bữa vậy đó, chứ không phải ra mình mô tả thương tổn gì đó ở trên cái tờ kết quả của mình là rất quan trọng, tại vì phải làm giấy chứng thương. Giấy chứng thương là hai bên nào đụng thì sẽ đền bù như thế nào, thương tật như thế nào, đó nó có rất là nhiều chuyện. Thì ông mới nói cái chuyện khác về cái chuyện mà chúng ta phải nghĩ cái pháp lý và mình phải có bằng chứng là mình đã làm như vậy. Ví dụ như ông nói có một cái người bị trẻ tủy thì ví dụ như bác sĩ gọi là đăng ký chụp cái nền cộng hưởng từ ở cái thời điểm đó, rồi mình không có biết vì cái lý do gì đó bệnh nhân chưa chụp được đó, mà mình không có ghi chú, không có ai chứng kiến hết. Sau đó bệnh nhân cũng được mổ, được giải áp nhưng mà không có hồi phục được hai chân, và lúc đó người ta đưa kiện mà người ta nói rằng là bác sĩ chẩn đoán hình ảnh bắt người ta chờ suốt cả ngày mới được làm, thì người ta mất cái cơ hội hồi phục. Đó, thì cái trong chấn thương sọ não cũng vậy. Đó, thì mình làm ở thời điểm nào là mình phải ghi vô lúc đó.
Còn câu hỏi gì nữa không? Tôi nói một xíu là đã có cái điểm bài đó là bài gốc môn thầy và những cái bài dịch đã có trên trong đĩa thì cái chị chờ xíu sẽ có nhân viên bên trung tâm lên phát cho các chị. Các chị có tên trong danh sách đăng ký sẽ được phát cái đĩa này.